Như các bạn đã biết, ở thời cổ đại, có 4 nền văn minh lớn là Ai Cập, Lưỡng Hà, Ấn Độ và Hoa Hạ. Trong những video trước ta cũng đã tìm hiểu khá nhiều về nền văn minh Hoa Hạ. Vương triều đầu tiên của nền văn minh này là nhà Hạ, nhưng thật chưa tìm được bằng chứng khảo cổ nào rõ ràng để xác nhận về sự tồn tại của nhà Hạ. Phải chăng các nhà khảo cổ Trung Hoa đang cố thêm những triều đại có tính huyền thoại để có thể sánh với các nền văn minh lớn khác? Cụ thể ở đây là văn minh Ai Cập cổ đại. Đó là thời các pharaoh đã thống trị được một dải sông Nin rộng lớn và xây dựng nên một nền văn minh đáng ngưỡng mộ. Nền văn minh này được hình thành rõ nét là vào năm 3150 trước công nguyên, với sự thống nhất chính trị của hai miền Thượng và Hạ Ai Cập. Sự hình thành của nhà nước Ai Cập cổ đại. Ai Cập có vị trí ở phía đông bắc châu Phi. Đây là một vùng thung lũng hẹp và dài nằm dọc theo lưu vực sông Nin. Cũng giống như nền văn minh Hoa Hạ gắn liền với con sông Hoàng Hà, thì toàn bộ lịch sử Ai Cập gắn liền với sông Nin. Vì vậy mà có một nhà sử học tên là Herodotus đã từng viết rằng Ai Cập như là một tàng phẩm của sông Nin. Sông Nin với chiều dài 6.650 km, nó không chỉ tạo nên một vùng thung lũng có dải đất màu mỡ, mà hàng năm còn mang nước tưới cho cây cối, hoa màu thêm tốt tươi. Vì thế mà xung quanh lưu vực sông Nin thường thu hút người cổ Ai Cập chuyển tới định cư ở đây. Lúc đầu họ sống cuộc sống nguyên thủy, dùng công cụ thô sơ để trừ bỏ cỏ rậm và gai góc ở hai bên bờ sông, đào mương đắp bờ, trồng trọt các loại cây nông nghiệp trên những mảnh đất được tưới nước. Cuối cùng họ đã biến vùng đất khí hậu khô khan này thành kho lương thực nổi tiếng nhất ở thời cổ đại. Từ khoảng trước năm 3150 trước công nguyên, ở Ai Cập chưa có một nhà nước thống nhất nên người ta gọi chung đây là giai đoạn tiền vương quốc. Đầu giai đoạn này, Ai Cập cổ đại dường như gồm nhiều thành bang và mỗi thành bang đều độc lập với nhau. Mặc dù thời gian này không tính vào thời gian hình thành nên nền văn minh Ai Cập, nhưng nó vẫn có ý nghĩa quan trọng trong lịch sử văn hóa Ai Cập. Giai đoạn tiền vương quốc đã có sự tiến bộ vượt trội trong các ngành nghệ thuật và thủ công, và thậm chí là sự tiến bộ trong một số ngành khoa học. Còn về các loại công cụ, vũ khí, đồ trang sức được họ chế tác rất tinh xảo từ đá lửa, đồng và vàng. Đây được coi là một sự tiến bộ lớn, là tiền đề để tạo nên một vương triều lớn hơn, khi vào thời điểm này chỉ còn chờ một người được các vị thần giao cho nhiệm vụ thống nhất Ai Cập nữa mà thôi. Chính vì thế mà vào khoảng năm 3150 trước công nguyên, các thành bang là Thượng và Hạ Ai Cập đã kết hợp thành một đơn vị chính trị duy nhất. Người sáng lập nhà nước mới theo truyền thuyết là Menid. Gia tộc của Menid là những người thống trị hai thành phố sinh đôi Nitnai nằm ở cực nam của Ai Cập. Trong cuộc nội chiến với người Hạ Ai Cập, nhờ vào kỹ năng chiến đấu tốt hơn mà họ đã giành chiến thắng, và sau đó là thống nhất hai miền Thượng và Hạ Ai Cập lại với nhau. Về cuộc nội chiến này, vẫn chưa có nhiều bằng chứng khảo cổ nhiều, chỉ có bức phù điêu bằng đá Nam Mơ, biểu đạt ý nghĩa một người tay cầm cây gậy. Người này rất có khả năng là Menid, một tay ông ta cầm lấy tóc kẻ bại trận. Góc phải phía trên là hình một con chim ưng hiện thân của vị thần Horus, một vị thần tượng trưng cho quốc vương. Dựa vào những điểm đó mà mọi người xem ông như người sáng lập ra vương triều thứ nhất và kinh đô ông cho đặt ở Thinis. Sau khi Ai Cập thống nhất, vua Menid đã dần dần lập nên bộ máy cai trị chuyên chế. Nhưng sự cai trị này theo chính trị thần quyền hơn là chế độ chuyên quyền, vì chính thánh thần sẽ là sự hiện thân của công lý và trật tự xã hội, trong khi nhà vua chỉ là người đại diện cho thánh thần. Dĩ nhiên, với quyền lực tối cao, bản thân nhà vua cũng tự xem mình là thánh thần và là con của thần mặt trời ra. Còn đối với các thần dân dưới sự cai trị, họ cũng vô cùng tôn sùng và kính trọng đến mức không được phép gọi tên nhà vua, mà chỉ gọi là pharaoh. Dưới thời của pharaoh, thể chế cha truyền con nối cũng sớm được hình thành, nhưng đặc quyền kế vị luôn đi kèm với trách nhiệm. Các thái tử thường phải trải qua thời gian tập sự dưới sự dìu dắt của vua cha hay tể tướng, nhằm để chuẩn bị kỹ trước khi lên nối ngôi. Cứ thế, theo thể chế nối ngôi, các pharaoh thuộc vương triều thứ nhất trị vì trong hơn 250 năm, còn vương triều thứ hai tồn tại khoảng 300 năm. Trong khoảng thời gian đó, các pharaoh cũng không ngừng gây chiến với các bộ lạc phía đông để mở rộng lãnh thổ và đánh chiếm các mỏ đồng ở những nơi này. Sau khi trải qua hai vương triều được cho là sơ khai, người ta đã đặt cho đây là thời kỳ tạo vương quốc. Song Ai Cập cổ đại lại tiếp tục với thời kỳ cổ vương quốc, tồn tại từ năm 2686 đến năm 2181 trước công nguyên. Thời kỳ cổ vương quốc bao gồm 8 vương triều, từ vương triều thứ 3 đến vương triều thứ 10. Trong thời kỳ này, trụ sở cai trị đã được chuyển đến Memphis, thành phố nằm trên rìa phía nam của châu thổ, nhằm để có được lợi thế của một địa điểm trung tâm với nhiều chức năng hành chính hơn.
Khởi đầu với thời kỳ này là vị pharaoh có tên là Djeser. Ông tiếp tục cho củng cố chế độ trung ương tập quyền, tập trung vào phát triển kinh tế và quân sự. Dựa trên cơ sở phát triển đó, để biểu hiện sức mạnh và quyền lực vô hạn của mình, pharaoh Djeser đã huy động sức người sức của để xây dựng cho mình một kim tự tháp rất đồ sộ ở Sukkot. Đó là một ngôi tháp có 6 tầng, cao 60 mét. Nhưng đây chưa phải là lớn nhất khi so với hai ngọn kim tự tháp ở Dashur, lần lượt có chiều cao là 104 mét và 146 mét. Nó được xây trong vương triều thứ tư. Đây được coi là những kim tự tháp hùng vĩ nhất. Vào thời điểm đó, để xây dựng nên những công trình hùng vĩ này, các pharaoh đã huy động hàng vạn công nhân đi xây công trình và tiêu tốn rất nhiều tiền của cho những công trình này. Để huy động được nguồn lực khổng lồ đó, các pharaoh buộc phải tăng thuế và tiến hành trấn áp nô lệ để đáp ứng đủ số lượng công nhân. Vì vậy mà nó khiến cho tình hình trong nước trở nên bất ổn. Không ít người dân đã nổi dậy phản đối việc xây dựng, bằng cách là họ đã tự tay ném xác các pharaoh ra khỏi các kim tự tháp. Đến vương triều thứ 5 và 6, các pharaoh đã đàn áp được sự phản kháng của nô lệ và dân nghèo. Song họ vẫn tiếp tục theo đuổi các chính sách đối ngoại và đối nội của các vị vua trước. Đối với đối nội, họ vẫn bóc lột và đàn áp người dân trong nước và ra sức củng cố chính quyền trung ương. Trong chính sách đối ngoại, các pharaoh đều tiến hành xâm lược các nước láng giềng như Libya, Nubia. Trong đời pharaoh Issesi thuộc vương triều thứ 5, ông tấn công sang vùng Sinai bằng cả quân thủy và quân bộ. Đến đời vua tiếp theo là Unet, dựa vào sức mạnh và thành quả của người tiền nhiệm, ông tiếp tục đưa quân đến tận Syria. Sau những cuộc viễn chinh thành công, các pharaoh đều chiếm đất, bắt tù binh về làm nô lệ, nhưng vẫn không quên cướp bóc các tài nguyên ở đây như mỏ vàng, mỏ đồng để đem về đô thành. Ở trong nước, nhân lúc các pharaoh đi chinh chiến ở ngoài liên tục, các nomards ở các châu đã dần đứng lên chiếm đoạt quyền lực và tự tách ra khỏi sự quản lý của nhà vua, từ đó trở thành những vị lãnh chúa đứng đầu ở các châu. Cộng thêm các vấn đề đời sống người dân, từ những lần cho xây dựng kim tự tháp và cung điện còn chưa được giải quyết triệt để, thì nay nó làm cho sự phản kháng của bộ phận này ngày càng lớn. Cuối cùng, những vấn đề này dẫn đến các đời cai trị của các pharaoh từ vương triều thứ 7 trở đi hầu như không nắm được quyền hành gì. Chính quyền trung ương cũng dần bị thay thế bởi chính quyền các châu. Mặc dù vậy, nó vẫn chưa khiến cho thời kỳ cổ vương quốc kết thúc, cho đến khi Mentuhotep thứ 2 trong vương triều thứ 11 lên ngôi. Ông đã thống nhất lại Ai Cập, khôi phục trật tự trong nước và cho rời đô về thành Thebes. Từ đó Ai Cập cổ đại mới bước sang thời kỳ khác là Trung Vương quốc. Đến các pharaoh trong vương triều thứ 12, cụ thể là khi Amenemhat I lên thay Mentuhotep 4, chính quyền trung ương và quyền lực gần như đã về tay nhà vua. Về biện pháp, nó cũng tương tự như các đời pharaoh trước, vẫn là tập trung vào sự cai trị theo thần quyền và pháp quyền, đó là ra sức đàn áp các cuộc khởi nghĩa và sự chống đối của các nô lệ. Những biện pháp cứng rắn đó vô tình đã dẫn tới sự phát triển và ổn định trong nước. Cũng trong thời gian cai trị của các pharaoh trong vương triều thứ 12 này, họ đã rút ra được nhiều kinh nghiệm từ những người tiền nhiệm. Bây giờ họ chú trọng tới việc cải thiện và giải quyết những vấn đề trong nước hơn, nhất là việc phát triển các ngành kinh tế để cải thiện cuộc sống người dân, bằng cách là cho tu bổ và mở rộng các hệ thống thủy nông, khuyến khích phát triển sản xuất trong nước. Ngoài ngành nông, thì vẫn còn nhiều lĩnh vực khác được các pharaoh chú ý đến như ngành chăn nuôi, và họ cũng cho xây dựng thêm các đường giao thông thủy bộ, nhằm giúp việc giao thương giữa các khu vực và việc kiểm soát các châu trở nên dễ dàng hơn. Với sự quan tâm và các chính sách khuyến khích phát triển sản xuất, các pharaoh đã giúp cho sản lượng trong nước tăng lên đáng kể, từ đó làm giảm sự nghèo đói, nâng cao đời sống của người dân. Còn về đối ngoại, các pharaoh cũng không quên việc đánh chiếm mở rộng lãnh thổ của mình. Nổi bật nhất là trong đời cai trị của Senusret III. Ông tiếp tục mang quân viễn chinh sang phía đông tấn công vùng đất Kha Ninh lẫn Syria. Mục đích của những cuộc viễn chinh này vẫn là củng cố sự cai trị và khai thác tài nguyên ở đây. Qua những vương triều trên, ta phần nào cũng có thêm những kiến thức về sự hình thành của nền văn minh Ai Cập cổ đại dưới đời cai trị của các pharaoh. Mặc dù có trải qua những bước thăng trầm, nhưng nhìn chung nó vẫn đạt được những thành tựu như về kinh tế, kiến trúc, nghệ thuật, quân sự. Dĩ nhiên là văn minh Ai Cập cổ đại sẽ không dừng lại ở vương triều thứ 12. Phần sau ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về những vương triều tiếp theo của nền văn minh cổ đại này. Cùng với đó là sự xuất hiện của những thế lực ngoại xâm, được cho là những kẻ thách thức sức mạnh của Ai Cập. Vương triều thứ 12 đánh dấu bước chuyển quan trọng về sự phát triển trong nhiều lĩnh vực của Ai Cập. Với tình hình đó,
người Ai Cập đã tổ chức các cuộc viễn chinh sang tận vùng đất Syria. Vậy nhưng khi mà sức mạnh của các vị vua thời Trung Vương quốc không được duy trì qua những người kế nhiệm, thì trong nước chính quyền Ai Cập đã dần bị suy yếu. Lúc này, các pharaoh vẫn không để ý đến một dân tộc có nguồn gốc hỗn tạp. Người Ả Rập gọi họ là các vị vua chăn cừu, còn đối với Ai Cập gọi là người Hyksos, có nghĩa là các ông vua ngoại quốc. Những tộc người này có thể đến từ Tây Á. Họ sinh sống và định cư tại thành Avaris ở phía đông đồng bằng châu thổ sông Nin. Cuối vương triều thứ 12, Ai Cập bước vào một kỷ nguyên khác với sự xâm lăng của người Hyksos này. Nó khiến cho tình hình trong nước rơi vào hỗn loạn kéo dài hơn 2 thế kỷ. Bắt đầu từ khoảng năm 1788 trước công nguyên, họ liên tục quấy phá các vùng đất châu thổ sông Nin và làm cho quyền lực của hai vương triều thứ 13 và 14 suy yếu một cách từ từ. Vào khoảng năm 1650 trước công nguyên, với sự chống trả yếu ớt của các pharaoh, cộng thêm nạn đói và bệnh dịch đang tàn phá trong nước, thì cuối cùng người Hyksos đã kiểm soát được khu vực đồng bằng châu thổ và họ thiết lập nên vương triều thứ 15 ở đây. Điều đó cũng buộc các chính quyền trung ương Ai Cập phải rút lui về phía nam. Người Hyksos sau đó xây dựng bộ máy chính quyền dựa theo mô hình của Ai Cập trước đó và cũng tự coi mình là pharaoh. Họ tích hợp các yếu tố Ai Cập và nền văn hóa thời đại đồ đồng của mình và mang tới Ai Cập những công cụ chiến tranh mới mẻ, đáng chú ý trong đó là những loại cung hỗn hợp và chiến xa. Về phần các pharaoh chính thống ở thành Thebes, họ nhận thấy rằng bản thân đang bị mắc kẹt giữa người Hyksos ở phía bắc và người Cớt ở phía nam. Tuy nhiên nhờ sự thống trị và sức ép của những tộc người này mà nó cũng giúp người Ai Cập quên đi sự bất đồng và chỉ duy ý chí thống nhất cho sự nghiệp chung của đất nước. Vì thế con đường khôi phục một chính quyền mạnh trên toàn quốc đã được khai thông. Sau bao nhiêu năm không động tĩnh, tại Thebes đã tập hợp đủ sức mạnh để có thể thách thức người Hyksos. Người lãnh đạo cuộc khởi nghĩa này là vị pharaoh có tên là Kamot. Ông đã mở một cuộc vận động hầu hết các cư dân bản địa sống trong thung lũng tham gia kết hợp cùng với các binh lính trong quân đội. Ban đầu ông đánh bại người Cớt ở phía nam. Khi ổn định được tình hình nơi đây, ông tiếp tục cho tiến quân lên phía bắc đánh đuổi người Hyksos ra khỏi Ai Cập. Cuộc chiến này kéo dài hơn 30 năm. Tới người kế vị của Kamot là Amot I lên ngôi. Trong năm 1580 trước công nguyên, họ mới thành công trong việc loại bỏ những kẻ xâm lăng này ra khỏi Ai Cập. Sau cuộc chiến, những người bị bắt, Amot I đều không giết hay bắt làm nô lệ mà đều đánh đuổi ra khỏi đất nước, vì đơn giản ông xem họ còn không xứng đáng làm nô lệ cho nước mình. Sau khi đã loại bỏ hết những vị khách không mời này, người anh hùng Amot I đã sáng lập ra vương triều thứ 18. Để đánh dấu cho sự kiện này, người ta đặt đây là thời kỳ Tân Vương quốc. Trong sự nổi dậy của chủ nghĩa dân tộc đi kèm với cuộc chiến chống lại người Hyksos, nó vô tình khiến cho quyền lực của giới quý tộc dần bị triệt tiêu. Bởi vậy mà không ít các Nomes đều phản đối sự lên ngôi của Amot I. Vậy nhưng nó đã bị ông trấn áp và buộc họ không còn cách nào khác hơn là phải từ bỏ sự khẳng định chủ quyền. Vì thế dưới sự cai trị của Amot I, các chế độ do ông thành lập được cho là vững chắc hơn bất kỳ chế độ nào trước đó. Vào thời kỳ đầu Tân Vương quốc, quân đội đã trở thành ưu tiên trung tâm trong việc tìm cách mở rộng biên giới của Ai Cập và bảo đảm sự thống trị của họ ở vùng cận đông. Khi mới lên ngôi, Amot I đã mong muốn có các cuộc viễn chinh sang phía đông. Ông theo đuổi chính sách bành trướng nhằm lấy lại những vùng đất trước kia vốn đã thuộc về Ai Cập. Sau Amot I, những người nối ngôi vẫn tiếp tục theo đuổi chính sách bành trướng của ông. Nổi bật nhất là dưới thời của Thutmose III, lên ngôi vào năm 1479 trước công nguyên. Với tài năng về quân sự và niềm yêu thích đánh trận của mình, quân đội của ông đã liên tiếp mở những cuộc tiến công sang vùng Tây Á. Trong những năm trị vì, ông đã 15 lần dẫn quân đi viễn chinh. Cuộc viễn chinh lần thứ nhất là trận ở Megiddo với liên minh của lãnh chúa Syria và lãnh chúa xứ Kades. Sau đó lần lượt là các vùng xa hơn ở Tây Á. Đó là một trận đánh quyết liệt tại thành Kades trên sông Orontes. Ông đã giành chiến thắng trước liên minh của các tiểu vương quốc. Những trận chiến đó đã làm thanh thế của ông thêm lừng lẫy khắp miền Tây Á và buộc những người Phoenicia, người Khai Nình, người Hittite và người Assyria công nhận quyền bá chủ của Thutmose III. Kèm theo đó là họ phải chấp nhận nộp cống vật cho Ai Cập. Vậy nhưng sau cái chết của vị vua này, những người kế vị không duy trì được sự hùng mạnh và bắt đầu chìm vào cuộc sống xa hoa. Khi thấy vương triều Ai Cập bắt đầu suy yếu thì người Hittite và Assyria, vốn là kẻ thù truyền kiếp của Ai Cập, họ đã lập tức dẫn quân quấy nhiễu, thay nhau tranh giành quyền kiểm soát khu vực Syria. Năm 1279 trước công nguyên, Ramesses II, thuộc vương triều thứ 19 lên ngôi. Ông được ghi nhận là một trong những pharaoh vĩ đại và được ca tụng nhiều nhất trong lịch sử.
đạo lý ra ngựa bọc thây với mơ ước lấy lại các vùng đất đã mất do người Hittite xâm chiếm và xây dựng lại một đế chế Ai Cập hùng mạnh luôn ở trong tâm trí ông. Khi lên ngôi mới được 5 năm, ông đã mở một chiến dịch quân sự với ý định đánh chiếm thành Kha-đét của người Hittite. Nhưng cuối cùng hai bên không phân thắng bại và cùng ký với nhau một bản hòa ước. Sau Djemershid II, người cuối cùng trong số các pharaoh vĩ đại là Djemershid III, cai trị từ năm 1186 đến năm 1155 trước công nguyên. Trong thời gian cai trị, nhìn chung ông đã duy trì được quyền lực và sức mạnh như thời của Djemershid II. Giữa thế kỷ 12 trước công nguyên, tức là sau cái chết của pharaoh Djemershid III, tình hình xã hội trong nước dần trên đà suy đồi. Ngoài nước thì các thế lực ngoại bang ngày càng trỗi dậy mạnh mẽ. Khi đó, phía Tây và phía Nam người Libya và người cất đầy rẫy khắp Ai Cập, phía Đông là đế quốc Assyria đang trực trở. Tới thế kỷ 10 đến gần cuối thế kỷ 8 trước công nguyên, tình hình xã hội càng trở nên trầm trọng. Người Ai Cập không đủ sức mạnh để có thể tranh giành các vùng đất Tây Á với người Assyria, trong khi phía Tây lại bị một vương triều những người man dợ Libya xâm chiếm và bị họ kiểm soát mất vùng đồng bằng châu thổ Ai Cập. Tiếp theo sau người Libya, sự giàu có của Ai Cập đã thu hút vị vua Phi-re của người Cớt, dẫn quân xuất phát từ kinh đô Napata tiến đánh Ai Cập khoảng năm 727 trước công nguyên. Phi-re dễ dàng chiếm được thành Thebes và cuối cùng là khu vực đồng bằng sông Nin. Đầu vương triều thứ 25, Phi-re cố gắng giành lại một chỗ đứng cho Ai Cập ở khu vực cận đông, nhưng khi sức ép của người Assyria ở phía đông là quá lớn, ông đã bị vị vua Assyria Sargon II trong năm 720 trước công nguyên đánh đuổi. Sau đó, Phi-re đã buộc phải từ bỏ vùng cận đông. Đến năm 671 trước công nguyên, Esarhaddon đã phát động một cuộc xâm lược Ai Cập toàn diện. Ông giành một chiến thắng quyết định trước người con của Phi-re là Ta-Haka, rồi tiếp đó chiếm lấy Memphis, Thebes và tất cả các thành phố lớn của Ai Cập, còn Ta-Haka bị đánh đuổi trở lại quê hương của ông. Esarhaddon sau khi đã dẹp yên lực lượng chống đối, ông bổ nhiệm những lãnh chúa địa phương để nhằm cai trị Ai Cập. Năm 653 trước công nguyên, lãnh chúa Semtit một lợi dụng thời điểm Assyria đang tham gia vào những cuộc chiến tranh khốc liệt ở nơi khác và chỉ có một đội quân nhỏ đóng ở Ai Cập. Semtit một đã đứng lên thống nhất lại toàn bộ Ai Cập và tiếp đến là thời kỳ phục hưng rực rỡ, và người ta cũng đánh dấu cho sự kiện này bằng một thời kỳ khác là hậu kỳ vương quốc. Tuy nhiên, tất cả vẫn phải kết thúc, vì vào năm 525 trước công nguyên, Ai Cập bị người Ba Tư xâm chiếm. Giai đoạn đầu tiên mà người Ba Tư thống trị Ai Cập còn được biết đến như là triều đại thứ 27, và từ năm 380 đến năm 343 trước công nguyên đánh dấu triều đại Ai Cập bản địa cuối cùng, được biết đến là triều đại thứ 30, kết thúc với sự trị vì của vua Nectanebo II. Đôi khi, người ta cho Ai Cập còn có thêm triều đại thứ 31 nữa, nhưng là những vị vua Ba Tư cai trị. Cuối cùng đến năm 332 trước công nguyên, Alexander Đại Đế chinh phục Ai Cập mà không gặp phải sự kháng cự đáng kể nào từ Ba Tư. Ông cai trị dựa trên một mô hình của Ai Cập và trung tâm đặt tại kinh đô mới là Alexandria. Kể từ đây nền văn minh cổ đại không bao giờ được hồi sinh. Những thành tựu đáng chú ý của Ai Cập cổ đại. Sau vương triều thứ 12, có thể nói Ai Cập đã đạt đến đỉnh cao của quyền lực vào giai đoạn Tân Vương quốc. Vào thời điểm đó nó được cho là sánh ngang với đế quốc Hittite, đế quốc Assyria và đế chế Mitanni. Nhưng bởi những chính sách cai trị không thành công ở những vùng đất chiếm được như Syria và Canaan, khi những pharaoh qua các vương triều không thật sự muốn xây dựng và phát triển nơi đó thành những căn cứ pháo đài, mà chỉ coi nó là nơi để khai thác tài nguyên nhằm phục vụ cho những cuộc sống xa hoa của mình. Cuối cùng với sự yếu ớt về phòng thủ lẫn sự sa sút trong nước, Ai Cập đã liên tiếp bị nhiều đế quốc đô hộ từ phía đông khiến cho nền văn minh Ai Cập không còn được phát triển một cách độc lập. Dẫu vậy, nhân loại ngày nay không thể phủ nhận được rằng Ai Cập đã sớm bước vào xã hội văn minh cùng với những thành tựu vô cùng to lớn trên mọi lĩnh vực của đời sống, bao gồm chữ viết, văn hóa, tôn giáo, khoa học tự nhiên, kiến trúc, điêu khắc, và tất cả những lĩnh vực đó đều là do sức sáng tạo thần kỳ của con người thuở đó.